and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Alahadi Samyao Samputosye. Namo Taratha Toya Daya Alahade Tamil Tamboda Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu sheng sheng she wei miao fa bai qie wa zhi nan cao yu wo jin jie we de shou zhi yuan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Platform people, and all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Ưu Huệ Chú Cha Rần, Ưu Huệ Sang Trư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Tịnh Nguyên Hóa, quý thầy cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 14th of August, 2016. We are in Rosemead to continue discussing the Heart Sutra. We are presently on slide number 263. Okay. This from... How do I get to the full screen thing here? Okay. Okay, so we are in the midst of explaining about the practice of patience. Mình đang giảng về cái pháp nhẫn ba la mật. This is the third kind of practice for the Mahayana practitioners. Cái nhẫn ba la mật là cái pháp ba la mật thứ ba mà bên Bồ Tát đạo chúng ta phải tu. You get here you get the chance to practice patience. Khi vì muốn tu mà nhẫn ba la mật, and you need to first learn to practice giving. Thì trước tiên quý vị phải tu bố thí. Okay, like today we just celebrated the Ulamana Dharma Assembly. Trong ngày hôm nay chúng ta tu khi có cái pháp phụ Vu Lan. Đó là một cái pháp bố thí. That is a practice of offering, of giving, right there. Okay, filiality is a form of giving. Hiếu là một cái pháp tu bố thí. And then when you have enough blessings, khi quý hệ, when you give, you generate a lot of blessings. Khi mà quý vị mà bố thí, quý vị tu bố thí mà đúng đó, tạo rất nhiều phước. It's very important to practice giving the proper way in order to generate enough blessings for the next step. Thành quý vị phải hiểu là không phải bố thí một cách hời hợt đâu. Bố thí phải đúng phương pháp, quý vị mới đủ phước. When you have enough blessings, because you practice giving properly, thì quý vị mà tu bố thí mà đúng theo phương pháp thì quý vị có nhiều phước, thì quý vị mới có thể tu được cái giới ba la mật. Then you are able to practice purity or morality. Thì lúc đó quý vị mới có thể tu được cái giới ba la mật. Giới là tu về cái đạo đức.
Precepts paramita is to practice the rules of morality that the Buddha set down. Nên cái giới là những cái pháp mà thank you, mà Đức Phật dạy ra để mà chúng ta tu biết cái phải cái trái. It turns out it's very interesting when you think about it. When you, for example, when you try to teach children about right and wrong, and they don't get it, it's because they don't have enough blessings. It's not because they're dumb. Okay? Chẳng hạn như quý vị muốn dạy con cái về cái đạo đức á, mà nó không hiểu được là tại vì nó chưa đủ phước, chứ không phải tại nó dốt đâu. Okay? Isn't that interesting? You must have enough blessings before you can understand morality. Who knows about that? Ai biết trước? Except me. Isn't it fascinating? You know, a lot of people, những cái chuyện này tức cười lắm. Nhiều người hỏi thầy tại sao mà con phải thọ ngũ giới làm gì? Just like a lot of people ask me, why do I need to take precepts? They refuse to take precepts because they say that, you know, it's not for them. Họ nói là cái giới pháp là nó lỗi thời, không phải, nó không thích hợp với thời đại nguyên tử này. Okay, a lot of people say, they said, you know, the precept dharma, the precepts, the Buddhist precepts is nonsense because it doesn't apply to the modern times. And even the Buddhists, people who have been Buddhists for a long, long time, they refuse to take precept. Có nhiều người là Phật tử từ lâu năm rồi, 10 năm, 20 năm rồi, cũng nhất định không chịu thọ giới. Okay? And yet, there's a gentleman in Holland that through our Chan guru here, who has an article on yoga magazine, by the way. Ngược lại, có mấy người đệ tử mới của thầy ở bên nước Hà Lan đó, chưa bao giờ gặp mặt. I never saw and met him before, except on Skype, through Skype. Mà cô này, cô theo cái cô Sana này, giới thiệu qua cô Sana này, gặp một cái và là xin quy y. He decided to take refuge immediately. Okay? And then, I don't know what Xianche talked to him, thầy không hiểu thầy hiền giới nói ông cái gì đó. And then he decided to take precepts immediately as well. Rồi tự động ông lấy được, ông thọ luôn ngũ giới nữa. How many precepts did he take? Maybe the first 4. The drinking precepts, you know, this not applicable to modern times. Cái giới mà ông lấy được là cái giới kiêng cữ rượu. Okay, so it shows you that it's the blessings, because there's no rhyme or reason. Quý vị thấy không? Có người xa bên Âu Châu luôn, người ta không biết trời trăng gì hết, tự nhiên nghe nói giới, tin giới và thọ giới. So they, you know, the people who so far away and they just listen about the precepts of Dharma, and they decided to take it before we explain to them. It's good for them. That's the nature of blessing. Cái đó là cái đặc tính của cái phước báo đó, thưa quý vị. When you have blessings, you always do the right things that's good for you. Instinctively. Khi quý vị có phước á, tự động quý vị làm những cái mà nó có lợi ích cho quý vị. And one of the very fundamental part about doing something good for yourself is to be a virtuous person. Và một cái căn bản nhất mà quý vị muốn những chuyện tốt xảy ra cho mình là mình sống trong đạo đức, là giữ giới. In other words, you keep precepts. Okay? Then you generate even more blessings. Mà những người không biết rằng khi quý vị giữ giới như vậy, quý vị là tạo nhiều phước hơn nữa. Any questions? You generate even more blessings as you keep the rules of morality. Let me remind you. Okay? Mình tạo rất nhiều phước khi mình giữ giới.
Okay? And that's when left home, this is why you see left home people have a lot of blessings. Quý vị thấy những cái người xuất gia họ tạo rất nhiều phước because they generate a lot of blessings because they cannot practice a lot of giving. They have to practice more on the rules of morality. Cái người xuất gia giữ giới mà tu mới đắc đạo. Thì họ tạo rất nhiều phước. Okay? Any questions? Yes, Jim. What if you just follow the rules of morality, follow the precepts without receiving precept? Câu hỏi là nếu như mình giữ giới mà mình không cần thọ giới, nó khác gì với thọ giới? What's the difference? Oh, difference is only a small number. Nó cái số rất là nhỏ. What is that number? 2. Absolutely. Số 2 thôi. It's a very small number. Double or you go down to hell. Not nothing. It turns out that if you keep precepts and do not receive them, you generate half as many blessings only. Sự thật là khi quý vị sống trong đạo đức mà quý vị không thọ giới đó, quý vị chỉ tạo ra một nửa của phước của cái người giữ giới thôi, người thọ giới thôi. Yes, isn't that amazing? This is why it's just like you're generating blessings without doing anything. It's being yourself. I mean, for some people. Nói cách khác là quý vị khi mình sống một cách có đạo đức đó, mình đang tạo phước dễ sợ lắm. Cô Quảng Ngân, cô Yin has a question. So what's the difference between volunteering at the temple and keeping precepts? Which one is better? Cô Quảng Ngân muốn biết rõ ràng. Cô chị muốn biết là sự khác biệt giữa mà mình tới mình nấu ăn cho chùa thôi 7 năm trời đó, 8 năm trời đó. Với giữ giới 7-8 năm trời nó khác nhau chỗ nào? What's the difference? Yes, Shana. Much harder? 24/7. Cô nói là giữ giới nó khó hơn tại vì giữ giới phải giữ cả ngày cả đêm luôn. Okay, she says that if you keep precepts, it's much harder because you have to maintain precepts on 24/7 basis. That's correct. Đúng. Là so the answer for Cô Diễm is that you have to, mình là hỏi mà trả lời cho thẳng thắn. When you ask, people ask, you have to give them the answers that are applicable to them. Excuse me. You see, I shouldn't be saying the next thing. Rõ ràng muốn nói mà có cái ai cản lại không cho nói. So now cái này rõ ràng bị cản lại. Clearly, I'm not supposed to say my answer. So I have to ask you, you want to hear my answer or you want to hear the polite answer? Thầy phải hỏi cô Quảng Ngân muốn nghe cái lời trả lời thẳng thắn của thầy, cốc lộc của thầy, hay là muốn nghe cái lời trả lời lịch sự? Nghe lịch sự hả? Nghe nào không được. Có nghĩa rằng là Quảng Ngân phải nấu ăn thêm 70 năm nữa thì bắt đầu giữ giới được. In other words, my direct answer to Wu Yin is that keep on volunteering at the temple for another 70 years. And then you're able to start doing precepts. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì không?
Nó trẻ rồi đấy chứ. Cô thiền cô trẻ ra, cô thiền cô trẻ rồi. Một lần cô xong thiền thất rồi cô khỏe rồi, khỏe và trẻ rồi. Bây giờ là già tại ông chồng ông giày xéo quá. Any other questions? All right. Yes. Can you what? Can you still go dancing? And for left home people? Sao hỏi mấy cái mà the left home people, the bhikshus have no such precepts. Những cái người mà câu hỏi là khi mà mình người xuất gia rồi á, mà đắc tứ quả La Hán rồi, mình có quyền đi nhảy đầm là không? Thầy nói là theo lý á, là cái giới của người tỳ kheo thì không có giới nào bắt cái việc cấm cái việc nhảy đầm hết đó. In fact, the nuns, the fully ordained nuns and monks, there's no such precept that forbids them from going dancing. 谢谢介入。Is that right, Master Xianjie? See, Master Xianjie is a precept expert. He just came back from Taiwan after 2 years or a year and a half in Taiwan just to study precepts. So I call on him as my expert witness. So it's very funny. This is what a lot of left home people claim. They said the bhikshu and bhikshuni precepts do not have any rules against dancing. Thành ra tỳ kheo tỳ kheo ni là đều có nhiều người nói như vậy đó, là không có cái giới nào mà cấm chúng tôi đi nhảy đầm hết đó. Yes, John. No, that's not true. That's only for lay people and novices, not for us. We're beyond that. We're above it. Okay. Thành có nhiều thầy như cô. Thành có nhiều thầy như cô nói là không có giới nào cấm như vậy hết. Okay. But so quite a few monks and nuns claim that there is no precepts against dancing, no precepts against. Okay, yes. Cái giới của sa di thôi. Giới sa di là không được ca hát và được múa hát. That's right. Tùy theo self-blended. So he says that he remembers novices have such precepts against singing and against dancing, okay? And then as far as smoking goes, only the 5 precepts people have non-smoking precepts. Rồi thêm thì người sa di không thể nhảy đầm, không thể ca hát được. Rồi xong rồi quý vị xuống ngũ giới mới là có những cái giới là không được hút thuốc. Nhưng tỳ kheo không có cái giới đó. We don't have such precept for monks. So a few monks and nuns, they, for inspiration. Yeah, this is which is wrong, but not shy. It turns out that the bhikshu precepts are on top of the 5 precepts, novice precepts are the foundation of bhikshu precepts. Bhikshu precepts is continuation, not replacement. Họ học giới họ không có hiểu, họ không chịu học giới họ không hiểu. Theo thầy biết là cái giới tỳ kheo ni là cái giới tiếp theo của cái ngũ giới. Ngũ giới, cái thập giới của người sa di ni là cái tiếp theo của ngũ giới. Xong khi mình lên tỳ kheo, lên samana với tỳ kheo là nó tiếp theo.
nó chồng lên nhau. So it's layers. It's a foundation. The 5 precepts are foundation. Then the 10 precepts is the next level up, and then 250 is the next level up. That's why. Okay. Yes. Ở giữ giới á, tại gia ngụ giới có quyền ca hát, có quyền karaoke. So she says, just tell me, give me a straight answer. If I keep precepts at home for lay person, can I do karaoke? I says, absolutely. Only in French music. Chỉ cái nhạc Tây mới có quyền hát thôi, Việt Nam không được hát. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes? Conclusion is that the bhikshus don't dance because usually it's forbidden to move your hips too much. What? Okay, let's move the table. Why do you go dancing, by the way? Why do you go dancing? Thấy có cái giới mà mơ thôi, theo không có được nhảy qua nữa, đi vòng, về làm thế nào thì ra mặt cái đôi mà nhảy làm thì coi. Master Xiển Trừ is very graphic. Ông thầy Hiền Trì mỗi lần thầy giảng giới nó chi tiết dễ sợ lắm. He says, let me repeat his word. I'm not going to paraphrase it. Thầy nói để lặp lại lời thầy Hiền Trì, thầy không dám mô tả thêm hơn nữa. Thầy nói rằng là có cái giới đó, người tỳ kheo có cái giới mà đi qua cái mương đó, không có quyền nhảy được. Huống gì là nhảy, huống gì là lúc lắc. So he says that basically there's a precept for the bhikshus and bhikshunis that prohibits them from jumping across the let's say a stream, okay, and so how could we possibly move our hips to the samba music? And that's correct. It turns out that the fourth stage arhat no longer enjoys dancing. That's why they don't go dancing. Thực thật là khi mà quý vị đắc tứ quả La Hán á, quý vị không còn mê nhảy đầm nữa. Only below that, people who are below would enjoy salsa dancing. Những người trình độ thấp ở dưới á, mới còn thích đi nhảy đầm thôi. Yes. Watching Star Trek. In IMAX. Is there, how much does it cost, by the way? For the samba, nothing, because that's my offer. Oh, you're offering. See, John offers to pay for all our tickets, all the monks' ticket, do the IMAX. It's just all the monks or me only? All the monks. All the monks. At See. matinee, $2 for special. You want to hear, you internet people, you're missing so much. You want to hear the voice or see the face of evil? That's called tempting the Sangha. Anyway, no, the problem when you're fourth stage arhat, let me tell you, when you are fourth stage arhat, when you watch the movies, even though it's on IMAX, the problem with watching a movie is that when you become fourth stage or higher, you see so many holes in the plot. You find it ridiculous. It's no more pleasure. Oh, what? That's meaningless as well. Thầy nói khi mà quý vị mở được trí huệ của tứ quả La Hán trở lên, quý vị qua những cái phim đó, những cái câu chuyện ta diễn ra nó lủng củng quá đi, thành nó qua nó khó chịu lắm. It's so annoying. You see so many holes. That's very, very annoying. So it's no more pleasure. Anyway,
Movies, probably not, but I'm wishy-washy. If you want to go see movies, I have no problem. Đều thầy tính thầy dễ tính lắm. Ai muốn đi qua cứ đi qua đi. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Because I'm like, I noticed already from dreaming, I don't really, I don't find it harder to relate with. Mm-hmm. So I think dancing is one of like a good way. Dance with them and then talk about it and then meditate and then everyone sit and meditate after dancing. So Shana says that she stopped drinking, she stopped smoking, she stopped everything. So everything, right? She took the 5 precepts. So now she says, so she sees her friends, her old friends, and dancing is a way for her to reach out to her old friends, and it helps. It helps because then they can connect. She can connect with them and teach them about meditation and stuff. Cô này cô nói là cô bỏ hết rồi, cô theo cô giữ ngũ giới, thành cô không có uống rượu, không có nhảy đầm cái gì nữa hết đó. Nhưng bây giờ cô có đi nhảy đầm lại là tại vì cô muốn gặp những bạn cũ rồi nói chuyện với họ, rồi khuyên họ tu, khuyên họ thiền này nọ. It depends on your purpose. If you ask me, you asked ask me from a Mahayana perspective. Nếu quý vị hỏi thầy về cái phương diện đại thừa đó, okay, it's not as the rules are a lot more flexible than you think. Thiệt ra cái giới đó nó không có eo hẹp như quý vị tưởng đâu. Okay. These rules of morality are designed to give us the guidelines on what will get people in trouble. Cái giới đó, giới pháp đó, là giúp quý vị thấy là cái ranh giới của cái sự an toàn với cái nguy hiểm. If you stay within the boundaries of the precepts, you're safe. Quý vị mà ở trong cái phạm vi của giới đó, quý vị an toàn. And you're generating a lot of blessing. Quý vị tạo rất nhiều phước. Mere fact you stay within the bounds. Quý vị chỉ sống trong cái phạm vi của cái giới thể mà Đức Phật dạy thôi, quý vị tạo rất là nhiều phước. Okay? You're creating 24/7. Sống trong cái phạm vi của giới đó, quý vị tạo phước báo, quý vị tạo ra đó 24 trên 24 giờ, cả ngày cả đêm luôn. Dễ sợ không? Alright? So that's the first thing we all learn. Cái bước đầu hết là you learn to stay within the boundary. Bước đầu tiên là ai cũng học cái cách để mà ngồi ở trong cái ranh giới đó. Okay? And that's how you generate so many blessings. Cái việc cứ giữ như vậy, many million more lifetimes, cái việc giữ được vài triệu kiếp nữa đó. Okay? Then you have so many blessings that you begin to see that it's no more boundaries. Và quý vị thấy rằng đó, cái ranh giới đó nó không còn ranh giới nữa. Okay? So just to give you a glimpse of what's ahead, so at the lower level we teach you about boundaries to to One-Chien Bodhisattva, to the great Mahasattvas. They don't see the boundaries anymore. Thì theo thầy biết đó, là cái trình độ mình thấp á, thì mình phải giữ cái giới cho nó rõ ràng. Rồi khi mà quý vị giữ giới mà đủ phước rồi thì lúc đó cái ranh giới bụng như nó biến mất. Thì chẳng hạn như những cái ngài Bồ Tát như là Quán Thế Bồ Tát này nọ đó, ngài Tiến Hóa chẳng hạn, thì cái ranh giới bụng như nó biến mất, không còn thấy cái hạn chế nữa. Why? Tại sao như vậy? Because in the mode where
they are doing things not for themselves anymore. Cái lý là tại sao? Tại vì họ tới cái phạm vi mà họ làm nhất cử nhất động của họ là để giúp người khác. Everything they do is to help others. At first you need to do things to help yourself. Lúc đầu mình tu với giới là để mình giúp mình, tự giúp mình. Okay? You need to first help yourself. Beef up, okay? And help yourself. And then you will graduate, and then you are able to move on to help others. Thì quý vị bắt đầu là bằng cách từ giúp mình. Rồi sau khi mà quý vị đủ phước rồi, đủ sức rồi, quý vị mới chuyển vào cái cảnh giới là quý vị đi giúp người ta. Okay? And then that's why the Bodhisattva, Mahasattva have things such as expedience. Là người Bồ Tát á, Ma Tát họ có những cái pháp, chẳng những pháp họ là pháp phương tiện. Okay. It's not for lay people, for ordinary people like us. Trình độ chúng ta thấp, không nên nói chuyện phương tiện. Okay. All right. So just give you a glimpse. Mahayana is wide open. Thiệt ra cái vị cái đại thừa nó vô tận, nó không có ranh giới. Mahayana precept is boundless. It has no boundaries. But you're not there yet. Để quý vị chưa tới cái cảnh giới đó. Thành ra it's best to keep precept. Thì bây giờ chúng ta nên giữ cái giới để nó tốt hơn. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì khác không? So anyway, for today, seriously, if you keep precepts, you're generating blessings without what's called generating blessings with no action. Quý vị giữ giới không á, là quý vị đang tạo phước mà vô tác. Okay, meaning you just lead a virtuous life, and that's it. You don't really have to worry about and you generating a lot of blessings. Quý vị chỉ giữ giới, sống trong cái phạm vi của giới, quý vị tạo nhiều phước dễ sợ. Okay, không cần nghĩ tới chuyện tạo phước. You don't need to think about creating blessings. All right. So after you are able to keep precepts until mà quý vị mà có giữ được giới rồi đó, okay, tạo phước nhờ giữ giới. So you keep precepts and you receive precepts and keep precepts. Những quý vị thọ giới mà giữ giới được rồi, then you have enough blessings to practice patience. So quý vị lúc đó mới đủ phước để mà tu được cái nhẫn. Yes. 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 So how do you you want specific kinds of blessings? Why do you want specific kind of blessings? Ông đang hỏi tôi muốn học cái phương pháp để tạo những cái loại phước khác nhau, phước đặc biệt khác nhau, thì tôi cần làm cái gì? Okay. If you want to generate blessings for yourself, you should go talk to the Hinayana people. I don't know how to do that. Thầy trả lời, nếu như quý vị muốn học cái pháp để mà tự tạo phước cho mình, thầy không biết. Okay. What I learned is how to create, is to generate blessings by helping others. I don't know how to generate blessings to help myself. Cái pháp thầy học là cái pháp thầy dạy quý vị là cái pháp mà mình tạo phước bằng cách giúp người khác, chứ không phải bằng cách tự giúp mình. Yes.
blessing, I want to Yes. you generate blessing. To do what? No, for example, you think Yes. and you know you can help. Yes. You just go Right. and then the blessing is generated by Right. Right. But if you think like, oh, there's poor person, it's a good opportunity, I'm gonna go and help. I can have my blessing to help myself. Right. Does it really work there? Yeah, that's the subtlety that people don't realize. Cái vì khi mình nói cái phước đó, and this is a very good point. Khi mình nói cái phước, thì phải chú ý cái chuyện này. You have to pay attention to this. Granted, we need to create blessings, generate blessings for ourselves. Đương nhiên, cái vì mình tu là mình phải cần rất nhiều phước. We need a lot of blessings to graduate, to move on to higher levels of practices. Mình cần rất nhiều phước để mình có thể tiến bộ. All right, so we need to generate blessings. So mentally, okay, tự động quý vị phải bao giờ cũng nghĩ là mình cần tạo phước. The first giving paramita, once you understand, is that I generate blessings. That's what the mindset is. Cái pháp bố thí ba la mật là do quý vị thấy tôi muốn tạo phước. You don't think about it. It's just, this is, I give. When I'm giving a chance, I give. Khi mà tôi có cơ hội để mà bố thí đó, tôi bố thí. Okay? That's what I do. Okay? And the way you practice giving, Mahayana giving, và cái phương pháp mà bố thí bên Đại Thừa mình đó, okay? We give in order to help others, not in order to benefit ourselves. Cái tâm quý vị phải phát triển khi mà quý vị tu cái bố thí ba la mật là mình chỉ bố thí để giúp người ta thôi, mình không cần biết mình lợi hay không lợi. You don't worry about whether you benefit from it or not. That's a very important distinction. Okay? The Hinayana people also teach about giving. Okay? About whatever, generosity, whatever they want to call it. And for them is I practice giving because I need blessings. Okay? Thì bên Tiểu Thừa họ khác chỗ đó, họ có thể dạy cái việc phải cúng dường tam bảo, phải phụ cung, phải bố thí này nọ, nhưng đều bố thí để làm tứ lợi. Pháp họ là như vậy, mình cần bố thí để mình lấy cái lợi vào mình. Bên Đại Thừa chúng ta cái tinh tầng nó khác. Whereas in Mahayana the spirit is totally different. In Mahayana we give in order to help others. We don't care we benefit from it or not. Cái tinh thần Đại Thừa mình chỉ cho thôi. Có hồi mà tới mình cho thôi, mình bố thí thôi, mình không cần biết mình lợi không lợi, mình không cần phí thì giờ mình nghĩ đến chuyện lợi không lợi. We don't waste our time thinking about the kind of benefits we get. Okay? Đừng bỏ thì giờ mình suy nghĩ mình lợi là hại, đừng tính chuyện lợi hại, đừng tính toán. Don't discriminate. Because if you start discriminating and say, okay, if it's more beneficial for me, then maybe I should give to this because it's much more beneficial than giving to that. Là khi bắt đầu mình bị tính toán như bên Tiểu Thừa mà họ dạy cái vị như vậy, thì quý vị bắt đầu nghĩ là mình nên cho chỗ này mà không nên cho chỗ khác. Ok? Thì như vậy cái đó là tinh thần Tiểu Thừa, là quý vị bắt đầu lủng củng cái đó. Lúc đó cái phước quý vị ít. If you think like that, you are not generating that many blessings. Whereas the difference is that you just give for the sake, here's my chance to give, to help someone. You give. Okay? Cái bố thí của Đại Ba La Mật và Đại Thừa mình là khi mình có cái cơ hội để giúp người ta đó, mình chỉ giúp thôi, mình không cần biết lợi là hại, nhiều lợi ích. When we are given a chance to help, we just help. We don't care whether it's big benefits or small benefits or whatever. We don't care. If we have a chance to help, we just help. You don't discriminate. Mình tu trong cái tinh thần là mình không có phân biệt. Then the blessing you generate is far greater than in Hinayana. Quý vị tu như vậy đó, thì quý vị cái phước báo quý vị tạo ra nó vô lượng vô biên, nó nhiều hơn bên Tiểu Thừa nhiều. So far so good. Okay? If you think like that, then you don't even worry about
generating the particular kinds of benefits. Cái vị làm như vậy, cái vị không cần lo tính toán mình cần là cần cái tạo cái lợi phước gì cho mình. Okay, that's a wrong approach. You don't say I need this particular kind of blessings. Again, you're discriminating. Thế quý vị bắt đầu suy nghĩ tôi cần cái loại phước này, thì quý vị bắt đầu dùng cái tâm phân biệt lại nữa. Thì quý vị làm như vậy, bố thí như vậy cũng rất ít phước báo. When you discriminate like that, you're not generating that many blessings. All you have to do is just help. Don't worry about it. And cái giúp người ta thôi, không cần biết. Any questions? The same thing. If you're a left home person cũng tương tự như vậy. Nếu cái người xuất gia đó, if they say give to Mahayana or give to Hinayana, they are discriminating, aren't they? Cái người thầy mà nói là quý vị nên tới cúng dường cho đại thừa, đừng cúng dường tiểu thừa, họ đang phân biệt phải không? Okay? Then they're teaching you to discriminate, and therefore your blessings are not as great. Mà quý vị học cái pháp đó, quý vị tạo phước rất là ít. Can you see that? Cẩn thận, không được dạy nó đừng nên cúng dường đại thừa, tiểu thừa. Tam bảo là vừa tiểu thừa vừa đại thừa, không có phân biệt cái đó. Thì mình dạy nó cái tâm là cúng mà không có phân biệt. So in Mahayana, you understand Mahayana is no difference between Mahayana and Hinayana. I differentiate to help you understand the Dharma aspect. Okay? But when you practice giving, you don't have to discriminate. You have to discriminate. You know, if you go to a Catholic church and they need help and you want to help, by all means help. There's nothing wrong with that. Quý vị giống như cái đồ quý vị tới nhà thờ đó, mà quý vị muốn người ta cần sự giúp đỡ, quý vị giúp đỡ, cái đó cũng tạo phước dễ sợ. Okay? Mình không có phân biệt. You don't discriminate at all. The Bodhisattvas, at a certain level, they go over the Catholics and they plant blessings with the Catholics. Những vị Bồ Tát, quý vị biết có những cái vị Bồ Tát chuyên môn tới những cái chùa bên Thiên Chúa giáo, mấy cái nhà thờ Thiên Chúa giáo để tạo phước với họ. Can you believe that? These Bodhisattvas, they go and plant blessings with the Catholics, with the Mormons. Họ tới cái chùa Thiên Chúa giáo, họ tạo phước với họ, rồi tạo phước bên Hồi giáo, họ tạo phước bên này nọ. Họ không phân biệt. They don't discriminate at all. Any question, any problems with that? Có ai có vấn đề không? That's giving. Tinh thần bố thí như vậy đó. Give because you have a chance to give. Don't worry about it. Cái gì hiểu cái pháp bố thí là mình chỉ giúp người ta thôi. Mình không cần biết. Không cần biết là ít là nhiều. Don't worry about it. Don't discriminate. Yes. Yeah. I wouldn't. It's up to you. If you feel like giving, give. That's my attitude. Some day I give, some days I won't. Sometimes I look at a person, okay, I give. Sometimes I look at the same person a different day, I say, no. Okay? That's all. There's no fixed rule. You know? You see, when you ask that, again, you're discriminating. My answer is don't discriminate. That's all. Give. You don't give, you don't give. Sometimes. There's no fixed rules. The giving paramita is when you give with your heart. We give an open heart. That's all you do. You don't give, you don't give. We cannot give all day long. But when you give with an open heart. That's all.
Đừng có hiểu là, đừng nói là thầy nói giảng vậy không có nghĩa cái gì phải suốt ngày nhìn quanh cái mình cho bố thí cái gì bây giờ. Don't go around all day and scan for you know for cứ kiếm cách mà bố thí. No, when the time comes, when the conditions arise for you to give with an open heart. That's all. Thì cái duyên nó tới mình có thể bố thí được, mình bố thí một cái tâm không phân biệt, rất là quan trọng, chừng đó thôi. That's all there is. You don't worry about this person is worthy or not. You don't worry about money. Đừng có lo cái người này xứng đáng là không. Đừng có lo tiền, mình đừng có tiếc tiền. Ok. Đừng làm quá lố. Don't say you're giving too much or don't say or you're not giving enough. Don't worry, just give whatever. Okay. And you give and forget. Rồi xong quý vị cho xong bố thí xong quên. Don't tell people about it. That's all. It's very, very simple. Okay? Does it help? And ultimately, and if you do that, eventually you see things will happen. Cái vị cứ làm như vậy, cái vị tạo rất nhiều phước tự động, cái vị được đi tới thấy được cái con đường mình đi. You see clearly what you need to do next, naturally. You don't have to. You see the intellectual, they said, I need to plan ahead. Mấy cái người mà thông minh đó, người ta nói tôi phải tính toán trước. Okay? And that's where they get stuck. Họ bằng cái dùng cái tâm phân biệt để mà phân biệt và tính toán, họ bị kẹt. They get stuck because they discriminate too much. Okay? Họ bị kẹt là tại họ tính toán quá đi. Okay? Does it help? Yes? Just give with an open heart. And you learn by practicing when you give. Okay? You watch yourself. What is am I giving with an open mind? Do I have any discrimination? That's all you were looking at. It doesn't matter. Whatever, how much or how often. That's irrelevant. Okay, any questions? Trong kinh Quan Nghiêm, bố thí là bước đầu căn bản để tập. Căn bản là tham. Cái người đã nhận được sức đáng, tham của mình, bỏ ra là cho là cái cho. Yeah, that's exactly. When you start out, when you start cultivating, quý vị bước đầu tu của quý vị đó, you need to practice giving in order to conquer your stinginess. Thằng quý vị đó, bước đầu khi chúng ta tu hành đó, quý vị phải tập bố thí, tại cái bố thí nó giúp quý vị bớt cái lòng bỏng sẻn đi. Okay? It's because you're stingy. That's why you need to give. Quý vị thấy mình còn bỏng sẻn, quý vị phải cần bố thí. That's all. All right? And then, when you cease to be stingy, và khi quý vị mà diệt được cái lòng bỏng sẻn rồi đó, okay, then giving becomes enjoyable. Lúc đó đó, cái bố thí nó thú vị lắm. Before that, it's kind of painful. Trước đó thì mình hơi thấy nó khó chịu. Yes? It's too much. Nhưng khi mình thấy mình cho hơi nhiều một tí. Anyone have that feeling? Có ai thấy mình bố thí hơi? Yes? Okay? And that's because you're not there yet. You haven't accomplished the paramita. Những người mà thấy mình cho hơi nhiều, hơi quá nhiều. Sao mình mắc quá. It's too much, you know. That is you still have a stinginess. Cái tâm quý vị nó còn bỏng sẻn. Thành in that case, give it a bit more. Thì cho nhiều hơn tí nữa. Until you say, oh, this is so nice. It's so nice to be able to give. Đến độ mình bố thí, mình thấy cái sung sướng trong cái bố thí.
Okay? Any questions? Yes. Yeah, it's as long as you're still thinking about it, then you should try to give more. It's that simple. On the other hand, we all have to have a compromise somewhere. You're not giving to this one person, you're also giving to a lot of people. You're giving to our family, you're giving to our friends, you're giving to strangers, you're giving to Master Yonghua, stuff like that. So, so you need to have a balance somewhere, right? So it doesn't matter. The key thing about the giving paramita is that when you're given a chance to give, just give. Learn to give. Okay? And usually a trick you should look at is the way that's very helpful for a lot of people is that you look at how, instead of looking at your own benefits, you look at their benefits, what they get out of it. Okay? Then you find meaning in what you do when you give. You find pleasure in that. Okay? Like you give to a kid, the joy that you give to a toy to a kid, how happy that person is. Okay? It's more helpful. It helps conquer your stinginess. There's no right and wrong. It's about stretching ourselves so that we reduce our stinginess, we reduce our discrimination. That's what the process is. You keep at it, and you free yourself from these self-limitations. Okay? Yes? Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm. But I don't get that frustration like I used to, and that makes me appear to be wealthier out of this program. Thành mỗi người quý vị đi qua những cái kinh nghiệm này đó, khi mình bố thí đó, thì quý vị cái tâm mà nó bớt suy nghĩ, nó bớt dao động, mình cảm thấy nó thú vị hơn nhiều, và từ từ nó tự động. Quý vị càng bố thí càng nhiều thì cảm thấy người nó nhẹ nhõm, người nó có vẻ cuộc đời nó thích thú hơn nhiều. See, the main thing about giving is that people look at it as a loss. Actually, when you give, you gain. We're talking about if you do it right, you gain tremendously. Okay, quý vị phải nhớ rằng mỗi lần bố thí là mình lợi, mình không bao giờ lỗ hết. Remember, the fundamental thing about giving is that you never lose, ever. There's one sure way to gain. Cách mà quý vị chắc chắn lợi là bố thí. Không bao giờ thiệt thòi. You never. If you give and you say I want to give, that itself is you gaining from there.
cái tâm mà phát ra mình muốn mình bố thí đó là tự động quý vị lời ngay lập tức. Okay? You gain immediately. Okay? And if you give without discrimination, okay, then your multiplier is much bigger. Quý vị lúc mà quý vị bố thí mà không có suy nghĩ, không có tính toán đó, thì cái lời nó trở về lại quý vị nó lớn hơn nhiều. That's all we're teaching you. Nó rất căn bản là quý vị mà lúc mà bố thí đừng có tính toán đó, okay, thì cái lời nó trở về lại mình nó lớn dễ sợ lắm. It's very important for you. This is so fundamental to the Dharma of giving. Cái pháp nó bố thí rất là quan trọng. Tại cái vị càng ngày càng tu á, thì cái vị càng cho mà không tính toán, cái lời nó trở về lớn dễ sợ lắm. This is so critical because when you give, the less discrimination, the less you think about it, the bigger your multiply, your rewards. This is why the Bodhisattvas, tới một cái trình độ mà Bồ Tát đó, các ngài cho bố thí cái vị, when they give to us, they don't discriminate anymore. That's what they need to do in order to progress at their level. Các ngài Bồ Tát đó phải tới kiếm chúng ta mà bố thí chúng ta mà tập bố thí mà không có bị phiền não, không bị gì hết. Thì vậy các ngài mới có đủ phước để tiếp tục tiến bộ theo. Nó dễ sợ như vậy. It works at all levels. Mỗi trình độ đó đều phải cần bố thí hết. Đừng tưởng là bố thí mà tôi mà lên làm Bồ Tát tôi không còn bố thí nữa đâu. Lên Bồ Tát còn bố thí nhiều hơn nữa. Let me remind you, don't think that you at this point here is giving is so painful. I can't wait to become a Bodhisattva and I don't have to worry about giving anymore. Wrong, because when you become a Bodhisattva, you even have to give more. Prime example, my master, ví dụ Ngài Tinh Hóa, Ngài cho cả đời Ngài, cái vị nghĩ ra chứ coi. After he became a monk, that's all he did. He gave his entire life. Từ khi mà Ngài xuất gia đến bây giờ, Ngài chỉ là bố thí thôi. Read his biography, you see. Đọc cái tiểu sử Ngài, quý vị sẽ thấy. Cả đời đi bố thí người ta thôi. He gives his entire life to anyone. Tất cả mọi người. Okay? So I feel sorry for him. Thành ra thầy thấy ông tội nghiệp. He even had to give to low lives like me. And I would not give to myself. Okay? Lúc trước mà thầy mà gặp những người như thầy á, là thầy không có bố thí đâu, đi chỗ khác vậy. You so evil. Thấy ông ác quá, không nên tôi không bố thí người ác. I don't give to evil people. He's not like that. You know, he gives to everyone. Ông không phân biệt gì hết á. Ai tới là ông cho bố thí nấy. Okay, isn't that cool? Thấy hay không? Bố thí tới trình độ đó luôn, không còn phân biệt nữa luôn. Yes, question. Cô con Ngân. Yes. So Master Shinhwa, he was very poor. What did he give? Nói trước cả ngài Tiên Hóa, ngài nghèo, bố thí cái gì? Bố thí đâu phải là tiền không? Có loại bố thí tiền, có loại bố thí tài, bố thí cái thân. You give with your money, you give your body. Ngài, lúc mà Ngài còn trẻ, Ngài chữa biết bao nhiêu bệnh, là người bệnh nhân đó là Ngài lãnh cái bệnh người ta. So every time he helps, you know, like if someone is sick, he taps on 3 times on the person's head and the person is healed. Cái vì mà hên mà gặp Ngài đời trước còn trẻ là mà bệnh là Ngài vỗ đầu cái bóp một cái là hết bệnh. Okay? Where does he go? He goes to his body. So he gave with his body. Đó là Ngài bố thí với cái thân của Ngài lãnh cái bệnh người ta. Lúc còn trẻ đó là lãnh cái bệnh rồi. See, that's why when he gets older, he became very sick. Because when he's younger, he didn't know any better. Hồi trẻ đó, có thần thông, cứ gặp ai là chữa bệnh ấy. When he was younger, he was now a 4-stage Arhat. Yeah, lúc trước chưa phải là A-la-hán mà có thần thông rồi. Remember this morning's talk? Sáng nay thầy nói không? Người ta có thần thông, tôi thích lắm phải không? So he has a lot of spiritual penetration. So he can heal people. Thầy dùng thần thông đó mà chữa bệnh mấy cái người ta. Lúc còn trẻ đó, Ngài chữa bệnh nhiều, sau mới lãnh cái bệnh và cái thân.
Okay, and he became very sick. The illness came over his body. And later, you know, if you're bodhisattva and arhat, you can help and you don't get in trouble. Should you choose not to? Sau khi cái vị có trí huệ rồi đó, cái vị làm A La Hán là Bồ Tát, cái vị thì giúp người ta mà không có sao hết đó. Còn cái vị chưa biết á, như ngài Tuyên Hóa lúc còn trẻ, nó giúp nhiều người quá, rồi sau cái thân nó nát luôn. Thành ra bố thí với cái thân mình. Yes. Hoặc là cô Con Ngân khi mà đụng xe cộ tai nạn, bố thí với cái tim của mình chẳng hạn nhé. Or I suggest Gu Yin when she gets into a car accident, give your heart, give your eyes, cho mắt người ta, right? Yes, sir. When Great Master Shun after Depends. I don't know how he did, but I imagine it depends. He gives, I believe this is how he operates. Ông này ông hỏi mấy cái chi tiết mà thầy không biết sao trả lời, thầy chỉ đoán. This is my guess only, because you have to ask him. Okay, I shouldn't tell you. Bởi vậy cho cái vị hỏi, cái vị cứ kiếm hỏi đủ chuyện, cái thầy trả lời không nổi. Thành ra chắc là cổ nó khang này, chắc không nên trả lời. He never gave me a temple, that's correct. And I wouldn't have to go through all this trouble, all of you. He gives in order to help us. He only gives because it's helpful. Okay? Cái ngài Thiện Hóa đặc biệt ở chỗ đó, cái vị Đại Bồ Tát này khác ở chúng ta chỗ cái ngài bố thí để giúp chúng ta. He only has one mode. He gives in order to help. That's all he does. Cả cuộc đời ngài khi mà ngài đắc đạo rồi, ngài chỉ cho bố thí người ta để giúp người ta thôi, không cần biết nó là ai. Doesn't care who you are. Okay? That's all. It's very simple. He doesn't worry, he doesn't think about it anymore. Ngài không cần suy nghĩ nữa. Okay? That's why you guys missed the boat. Thành cái vị lỡ chuyến đò, cái vị tệ dễ sợ lắm. If you met him like Gu Yin when he was still alive, như cô Quảng Ngân mà lúc mà ngài còn sống mà tới mà yêu cầu một cái là ngài cho hết. The thing about Bodhisattva is this: you meet them, you ask them, he say, if I met him back then, nếu hồi trước mà thầy biết, okay, what I know right now, mà thầy biết bây giờ. Thầy tới thầy xin tiền, I would come and ask him for money right away. Phải không Quang Ngân? She says when she saw him, she was so terrified of him. Bởi vì không có phước mới gặp là sợ. Precisely because she has no blessings. The people who have blessings, they would say, Master, how about $1 billion? I want a super lotto. Can I? Tại vì con chưa có phước. Có phước một cái là tới tỉnh bơ. Không có phước là tới đó là không dám xin nữa. Thầy hôm đó cũng chưa có phước, thành ra không biết xin. Similarly, I didn't have the blessing. That's why I didn't ask him when I saw him a few times. Gặp được mấy lần mà quên xin tiền. Okay? The thing about him, he'll give anything you ask. Xin gì cho nấy. Ông Bồ Tát này dễ sợ lắm. Ngu hết bệnh là hết bệnh ngay lập tức. Okay? Anything else? Xin con cho con. Xin việc cho việc. You want a son, he gives you a son. You want money, he gives you money. He wants a job, he gives you a job. No problems. Yes, sao?
So she says that when she saw Master Shenhua, she was so afraid of him, she didn't say anything. And so after that, she made a vow. He says, the next month, I will spill my guts. And that's why she spills her guts with me nowadays. Mà con lại như vậy nó tổn phước lắm. I'm reminding her, mình nói hết ra, nó tổn phước lắm. If you spill your guts, you lose a lot of blessings. You're not practicing patience. Cái gì mà trỏ miệng ra hết là thiếu kiên nhẫn, là không có tạo phước gì hết. Yeah. Yes, anyone else? Okay. So after you're able to discern right from wrong, sau khi quý vị biết phải với trái, giữ trong cái đúng ở trong cái đạo đức, and you live within virtues, then naturally you'll be able to graduate to the Dharma of patience. Lúc đó quý vị có thể tập tu cái pháp nhẫn. Okay? And you learn to be patient from inside and to the outside. Thành bên trong á, quý vị phải nhận với cái thân của mình, với cái tâm của mình. Bên ngoài phải nhận với cái thế giới bên ngoài. Then so inside we are on slide 263, ở trong tấm 263, you learn to be patient with your own afflictions, your greed, your anger and your stupidity. Quý vị trên trong quý vị nhận lại những cái tham sân si của mình. So and you learn in order to be patient, you need to depend on your samadhi and your wisdom powers. Và đây đã bắt đầu quý vị muốn mà cái thành công trong pháp nhẫn này là quý vị phải có định lực và cái trí huệ. It's not easy to be patient. Cái pháp nhẫn nó khó tu lắm. It's very difficult to practice patience. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Rồi sao? Viết chữ cọp. Viết chữ gì? Viết chữ cọp hả? Hủ đó, hủ. Viết chữ Tàu là giúp người ta. Nó khoáng sao? She says, very interesting for you Westerners to know that she has a son. She has a son who he says her son who is born in the year of the tiger, the Chinese system, zodiac system, and there are people who for example have an illness on the face, there's a swollen here, and they come, they cannot be cured by any medicine, by any kind of medicine at all. They would come to him and he write down the word tiger in Chinese and would heal, just like that. Okay? Thành ra cái bác này có người con trai bên Việt Nam nổi tiếng lắm, là dùng chữ hổ là chữa đủ thứ bệnh, phải không? Cái bệnh sưng mặt. Cái gì? Cái đó gì? Em chồng. Là chữa được. Mà bệnh gì mà hết? Bệnh gì hết rồi cho rõ để hỏi cho người ta biết tới.
Sau mấy tuổi? 66, over 60. Mà loại bệnh gì? Chữa bệnh gì? Cả xương hàm, bệnh mặt sưng cái gì? They can cure, like when your face is swollen or something, then he can, he can heal this. Yeah, he heal the face. Okay. Giờ có bệnh không? Sau mấy tuổi có bệnh gì không? It happens a lot in Asia. They have these special abilities to help people, and so I ask her. He only heals that like the face is swollen kind of illness. So he writes the word Chinese character tiger, and he heals them. And so I asked her. He's in 60s now. He's been doing it for some time now. I said, "Is he sick?" He says, "No problems." And it's a matter of time. It's a matter of time. When you heal people, it's a matter of time, because they heal, and they if you don't do it right, they get in trouble. So that's why the lay people, they love to have, like they say, God empowers me to heal people and stuff like that, and they eventually get sick themselves because they do it wrong. And a lot of people do that in this country too. The healers and all kinds of healers in Vietnam, in the U.S., and whether you're sometime a Jewish persuasion or Catholic and born again Christians, whatever, they're some healers. Not only here in Brazil as well, in Vietnam, everywhere. And these people get in trouble because they're doing things that bring them trouble. Cẩn thận á, ông này có phước lắm á, mới chưa bệnh đó. Yeah, tell her, tell him that, tell her that, cái già rồi bây giờ nó dễ bệnh lắm, nên cẩn thận bớt đi, cái chữa bệnh phiền lắm. And so my master, I'm only giving advice. My master taught us, and said, don't go heal people. Ngài Tư Hóa dạy chúng tôi một câu thôi, đừng có chữa bệnh người ta thôi. Nó giảng gì như vậy? Very simple, don't heal people. Yes. Very dangerous, yes. I mean, so many people that say meditate. Yeah. I You can heal too. I teach you, but I'm not teaching you those things. And then they all say, I'm aware of. Yeah. No, they aren't. Yeah. Okay. Đừng có thích mấy chuyện hoang đường, thích này nọ, nó phiền lắm. You don't have any real wisdom yet. You don't understand cause and effect yet. You don't know what you're getting into. Quý vị không hiểu cái nhân quả này, làm những chuyện nó phiền phức, có nhiều cái phiền phức. Sao con nghe? Quý vị không hiểu. You see, what you guys don't understand, this is a pattern I saw out there. I hear too many of these stories. Tôi nghe nhiều chuyện, kể nhiều chuyện quá rồi.
it made me scared to help people. Khi nghe nhiều quá thì càng nghe càng sợ. Okay, you know, and it makes me scared to help people. Thì sợ giúp người đó. Okay, why is that? Tại sao khác nhau trở lại như vậy này? What's the difference between these people and let's say a person like Master Shri Hoa? Quý vị cứ biết cái sự khác biệt giữa những cái người mà đi chữa bệnh đó, người chữa khoáng hoặc là chữa bệnh này bệnh nọ đó, với Ngài Thiên Hóa chỗ nào không? What you know? What's the differences? Yes. Yes. Cái người mà ta chữa bệnh ngoài kia đó, như cô Kim chữa bệnh đó, là cô Kim can thiệp vào cái chuyện hoang đường, cái chuyện giang hồ người ta. When you heal people, when the healers out there are actually meddling, họ đang can thiệp vào cái chuyện giang hồ người ta, vay trả của thế gian này. Okay? And that's why she tells me, for example, she's getting more sick more often, get tired more often. And cô Kim ở chùa này bắt đầu giúp nhiều người, mấy thang với thầy nói bây giờ con dễ bệnh này, dễ ngủ khó khăn này, yếu sức này. And that's the proof right there. Đó chứng minh cho quý vị thấy đó. Before she started, you know, acupressure, acupuncture and so on. Trước khi mà cô bắt đầu cô đấm bóp người ta hoặc là châm cứu người ta thì cô đâu có sao phê đúng không? Okay, bây giờ bắt đầu châm cứu là bắt đầu là đuối sức. And now after she started helping people, she's paying the price with her body. And that's what happens to the people, to the healers. Những người đi chữa bệnh chuyên môn bị cái chuyện đó. And he told his teacher of Master Xiển Trữ here, cái một vị sư phụ của thầy Hiền Trì đây ở bên Việt Nam, in Vietnam. Okay, he has spiritual penetration. Ông này cũng có thần thông dữ lắm. Okay. There aren't that many demons and ghosts who can fight him. Không bao nhiêu ma quỷ mà chọi ông nổi đâu. And how does he help them? How does he heal people? Ông giúp người ta làm sao? By not fighting them, giúp người ta bằng cách không có đấu, không có đánh lộn. He says, I'm not fighting you. Let me help you. Ông nói mấy cái chủ nợ đó nói là tôi không đấu quý vị đâu, để tôi muốn giúp quý vị. Go back to my temple and cultivate with me. Trở về chùa với tôi, ở với tôi, tu với tôi, phải không? Okay. So that's typical of the better way to help people. Cái đó là cách mà giúp người ta nó có hiệu quả hơn. Okay. Because if you help the patient and you hurt the ghost, then you're really not being fair. Okay. Tại vì nếu quý vị mà giúp bệnh nhân á, mà ăn hiếp cái chủ nợ đó, con quỷ đó, thì quý vị không công bằng với con quỷ. You're not being fair to the ghost, to the sickness ghost. That's a problem we have. Okay. And this guy here, cái ông sư này đó, they can't really attack him. Họ không mấy con quỷ đó, mấy quỷ bình đó, bệnh quỷ đó, nó không thể nào nó đánh lại ông. Okay. Ông có thể lấy thịt đàn người, ông có thể ăn hiếp tụi nó, mà ông không ăn hiếp. See, he can beat them, but he says, no, I'm not gonna oppress you. Okay, I'm not going to attack you. Okay, let me help you. That's the difference. Khác biệt ở đó. Ông tới để ông giúp mấy con quỷ, giúp hết hai bên luôn. He comes to help both sides. He's not impartial to one side or the other.
Thành các vị mà người có trí huệ đó, có sức á, có trí huệ rồi, người ta giúp hai bên cùng một lúc luôn, chứ không phải giúp một bên không đâu. Alright? That's the difference. Nó khác biệt chừng đó đó. Yes, Sarah. Okay, so the question is, what about low-level people? What can we do? Những cái người trình độ thấp hơn mà không có thể giúp hai bên cùng lúc thì làm cái gì? What do you do? What do you suggest? Cái vị mình nên làm cái gì? Hả? Linh nên làm cái gì bây giờ? Oh, he's leaving. Hả? Nên làm cái gì? What should we do? What should we do? Anyone? Làm sao bây giờ? Hả? Yeah, blessing, yeah. What else? Bố thí hòa theo, give more, create more blessings. Anyone else? Tap. You don't know this? This is a new chanting. We tap. Amitabha. Okay. What do we do? We làm cái gì bây giờ? You know, như Madeline rõ ràng mình đang can thiệp chuyện giang hồ. What are you going to do? Very simple. If I were them, I would charge as much as possible. Đối với thầy á, thì cái trả lời rất là giản dị. Cứ làm nhiều tiền đi, and then you pay for the doctor and a good specialist later. Sau mình lấy cái tiền đó mình trả lại bác sĩ khác. What else can you do? Làm gì nữa bây giờ? Yeah, the problem with sitting longer is that you run into your own limitations. What they don't realize that they don't give up. The sickness ghosts don't ever give up. They will pursue you lifetime after lifetime. They don't let go. You don't understand it. Cái vị không biết những cái loại mấy quỷ bình, ma quỷ bình nó rượt cái vị đời kiếp. See, let's say after this lifetime, bây giờ sau cái thân này xong rồi cái gì? You become a dog. Cái vị trở thành con chó gì? And they come and they make you sick as well. Nó tới nó dí cái vị làm con chó nó bị bệnh nữa. Okay? They don't give up. Họ không có tha thứ cái vị đâu. Đừng có tưởng bở. You understand that? You be very cautious. Cái vị hiểu cái đó là phải biết né. Yes. Con có cái để mà tự giảng cái đó nào. Con nghe mỗi ngày. Con chú đại bi giảng là tự nói cái vụ mà cái hốc trần đó. Nói bây giờ tôi khuyên quý vị không có được đụng vô, không có chữa ai đó. Đến khi nào mà thấy ngã không, nhân không, pháp không rồi hãy đụng vô. Còn nếu muốn gánh thì cứ gánh đi chứ tôi không có khuyên đâu. On the other hand, when you have some real wisdom and you have no longer have a self, khi mà quý vị mà thực sự có trí huệ mà không còn bản ngã nữa đó, thì lúc đó cái vị giúp nó có hữu hiệu hơn. Then you really are able to help people. You'll be taught how to help people. Okay? Yes. They're creating a lot of blessings for themselves. There's some people who are generating a lot of blessings. Có nhiều người ta phát tâm Bồ đề, ta muốn giúp người ta mà chữa bệnh người ta miễn phí. Okay? It's a very tough thing to do. Nó rất khó làm. Because they pay dearly with their body and with their family. Cái vị không biết đó.
Cái vị mà phát tâm Bồ Đề giúp người ta chữa bệnh người ta như vậy, cái cơ thể cái vị nó bệnh lắm, và gia đình quý vị nó tới nó dí gia đình quý vị nữa. They don't attack you alone, they attack your family as well. Very scary. What you do? No free lunch. If you want blessing, you have to pay the price. Cái mình muốn tạo phước phải trả giá. Cái đòi tạo phước mà không có trả giá, cái gì bỏng sẻn dễ sợ. You are so cheap, all of you. You want to create blessing by helping other people. Healing is helping people. Chữa bệnh người ta là giúp người ta gì nữa, là một cái loại bố thí, is a form of giving. You want to give and not incur costs. Cái muốn bố thí mà không có trả giá hả? Bần tiện. You're so stingy yourself. Okay? Any other question? Yes. Yeah. So? Yeah, a little bit. But then the ghost says, more. Okay? The nature of the ghost, they're not impressed. Don't think that, okay, I tell you what. Let me heal your victim, okay? And I give my blessings from that to you. And ghost says, yeah, go for it. Go for it. Now I hurt both of you at the same time. Have more fun. Nó đâu có ngán đâu. Giúp, chấp. Cái vị cho được bao nhiêu? How much can you give him? Phải tự lượng sức mình chứ. Yeah. The reason that this monk here is more effective because he can give a lot more than you. Don't think you're the same. Come on, be reasonable. This monk here has practiced his entire life. He's 93 years old. He's sick like hell after helping a lot of people. You know, the funny thing is that they don't always listen to you. Đâu phải con quỷ nào cũng nghe lời cái vị đâu. Lâu lâu nó cũng nằm thịt mình chứ bộ. Okay? And that's why in a case like him, for example, they still can hurt him. In case like him, they can't hurt him anymore. Thành cái trình độ mà cái A-la-hán Bích Chi Phật á, nó còn làm thịt cái vị được như thường. Tới trình độ Ngài Tiến Hóa, nó làm thịt không được nữa. See, now you're interested. See, there's a way out. Vẫn giúp người ta được như thường mà không sao hết. For example, one Shin Bodhisattva, she can help people, she doesn't get in trouble. Ngài Quán Thế Bồ Tát giúp cái vị đâu có bao giờ có vấn đề gì đâu. No problem whatsoever. Because she knows how to do it. Okay? So at that level, they can choose to be sick or not be sick. He chose to be sick. Thành cái trình độ như Ngài Tiến Hóa chẳng hạn, Ngài có thể chọn là không bệnh hoặc là chọn bệnh. Ngài chọn bệnh. He chose to be sick in order to teach his pupils. Okay? Ngài chọn là mình lấy cái bệnh để mà dạy học trò của Ngài. Nó không biết sợ. Then his student become scared. Okay? Phải thấy trước mắt mới tin được. You have to see the price you have to pay. That's when you understand, you believe. Quý vị thấy mới tin được. Okay? I don't know how we got here. Mình muốn biết sao ở đây tới đây. Any other questions? And this is a problem with these lectures. You ask any questions, and you get lost. Hỏi đủ thứ thầy không biết sao trả lời nổi nữa. All right? All right. So
You patient because you have samadhi power and you have wisdom. Thành quý vị nhớ đó, cái nhận đó phải cần tu định với tu huệ mới ra được cái nhận. Okay. For example, ví dụ, they come, they cut your arms off, và hàng nó tới, nó thử cái nhận quý vị, nó cắt cái tay quý vị. It hurts. Nó làm cái bị thương, nó không đau sẽ được. If you have samadhi power, okay, nếu quý vị có định lực, the pain would not bother you. Nếu quý vị có định lực á, cái đau này nó không làm quý vị phiền não đâu. That's simple. It's very practical. Nó rất là thực tế, chứ không phải nói chuyện lý thuyết đâu. It's not theory at all. Yes, it hurts physically, but you're not afflicted. Cái tay nó đau, cơ thể nó đau thiệt. Nhưng đều cái tâm quý vị nó không có bị phiền não. But you are not afflicted at all. And that's called virtue. Cái đó gọi là cái đạo đức. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. 264. You didn't even do 263. We did 263 last week already. All these afflictions, desire, worry, hunger, thirst. Oh, you weren't here last week. Where were you? Never mind. Yeah, you weren't here. That's why you asked. We talked. You were going to What? last Sunday. Did I say that? No, I never said. I didn't go, yeah. It's the flunkies who went. Okay. Anyway, so we have all these desires. Nobody told me, right? Okay. So you said you weren't going to be here. Nobody said you were going to be here. Okay, great. Thanks a lot. Don't get afflicted. Patience. That's part of patience. You don't need any excuse. It's pretty terrible. Yeah. Oh well, see you next week, Tex. Okay, now I don't feel like explaining. Thầy cũng không muốn giảng nữa. But I be patient. Vấn đề thầy nhận. I will explain for next 25 more minutes. Thầy giảng thêm 25 phút nữa thôi. And that's it. Okay. Oh, the question they had. See, if you don't ask me how I remember, có người hỏi. Calling back, we're going to explain this slide now. Just kidding. Okay. Yeah. I hope when I get older, you'll be patient with me. Question people asked last week is, how do you get rid of prejudices? Tuần trước mình có vấn đề thắc mắc mà mình chưa giải quyết, là làm sao mình gạt được những cái thành kiến. How do you get rid of prejudices? What's a prejudice? Thành kiến là cái gì? Prejudice is something that you really believe to be true. Thành kiến là quý vị tin là nó đúng. Quý vị thiệt sự tin như vậy. Yes? So far so good? Mình tin nó đúng. You believe. You're willing to put your life on the line to say it's true. Quý vị sẵn sàng, quý vị hoàn toàn không có cái nghi ngờ là cái này hoàn toàn đúng. You really believe it's true. That's called prejudice. Okay? Is that clear? Lần trước mình nói rồi. Cái thành kiến là quý vị nghĩ nó chắc chắn đúng. So far so good. Nghĩ là mình đúng. You believe this is to be 100% true.
Yes, John? So far so good? Who has prejudices? Thành ra nếu như vậy, ai là người có thành kiến giơ tay để coi. Only a few people are here today. Có một số người đây thôi, có mặt ngày hôm nay mà không có thành kiến thôi. Only a few people who don't have prejudices. Okay? The rest of us have prejudices. Cái phần ai chúng ta cũng có thành kiến đấy. Because you see, that's how we function. We have a set of beliefs that we believe to be totally true. Ai cũng có thành kiến hết. Yes? Yes. Mm-hmm. Yes. But you see, it is wrong. It's not about being wrong. The prejudices may be totally true. It's not about being right or wrong. It's about that you're believing that you totally believe it's true. It could be wrong or could be right, doesn't matter. Cái thành kiến nó đặc biệt cái thành kiến mình mới quyết định định nghĩa này nói đó, cái vị hoàn toàn tin tưởng nó đúng. Mà nó có thể sai, nó có thể đúng, nó không quan trọng. Cái quan trọng nhất là cái vị nghĩ là nó đúng. All that matters, you believe to be 100% true. That's all you believe. It could be wrong. It could be, like you could believe that, that, for example, it's okay to shoot at colored people. Okay? And you believe it to be true. You believe it to be justified. Okay? Or it's okay to give the triple jewel. Chẳng cái vì nói là cúng dường tam bảo. Okay? You really believe it. That's a prejudice. Cái đó là cái thành kiến. So far so good? Because it's damaging. Cái đó nó tai hại. Because if you, for example, believe that you should best give to the triple jewel, nếu quý vị thực sự nghĩ là mình phải cúng cho tam bảo, then you are not giving to Christianity, to the Christians. Helping the Christians. Quý vị làm như vậy, quý vị không giúp được người bên công Thiên Chúa giáo. You know Bodhisattva. Như vậy quý vị không phải là Bồ Tát. You know Bodhisattva and you think like that. Nếu quý vị nghĩ như vậy, quý vị không phải là cái tâm người Bồ Tát. Okay? Quý vị thiên kiến. You are prejudiced. Yes, sir. I don't know how to answer that. I let them answer you. There's John here who feels it's okay to go help ISIS. I never had to deal with it before. I will let you deal with him. Again, you're stuck on being right or wrong. It's not being right and wrong. It's the fact that you believe to be true. That's what is so dangerous about prejudices. You believe it's so true. No talking you out of it. Cái thành kiến nó nguy hiểm ở chỗ là mình không cần biết đúng là sai. Cái tai hại nhất của nó là cái vì nghĩ nó đúng, cái chắc chắn nó đúng thôi. Cái đó là rất là tai hại. That's called stupidity. Cái thành kiến gọi là cái vô minh. Any problems? Có ai thắc mắc gì cái phần này không? This is my definition of prejudice. Đây là cái định nghĩa mà thầy mới cho về cái thành kiến đó. You will not find in a dictionary. Không có từ điển đâu. The dictionary will tell you differently. Từ điển nó định nghĩa thành kiến nó khác. The definition of Mahayana, okay, my definition of prejudice is that you believe to be 100% true. That's all. And that's a prejudice. You have such a thinking of anything, whether right or wrong, you have a prejudice. Thành kiến sao? Gina has a problem. Cô còn có vấn đề.
Ừ. Thành kiến là cái nghiệp đó, là tạo nghiệp rồi. Thành kiến là tạo nghiệp rồi. Yeah, prejudices, you are creating mind karmas already. Any questions? Okay? So, so if you have prejudices, then classified, prejudices are classified as stupidity or ignorance. Cái thành kiến á, trong cái phương diện mà Đại thừa, cái quan niệm Đại thừa, tất cả những thành kiến là hoặc là vô minh hoặc là ngu si. That's all there is to it. It's undesirable. Đến cái Phật giáo, cái thành kiến nó không có tốt cho quý vị. So far so good. That's why we want to get rid of it. Bởi vì chúng ta muốn gạt những thành kiến. Yes? This is why in Mahayana we try to get rid of prejudices. Thành ra bên Đại thừa chúng ta cố gắng gạt bỏ những cái thành kiến. Đúng hay sai mình gạt hết. Whether they're right or wrong, we don't care. We get rid of them. Chặt nó hết. So how? Sao gạt nó bây giờ? He says, try harder. Cố gắng mà gạt. Okay? Work harder. Cố gắng thêm tí nữa. Yes? He says, John says, you should have an open mind. He says, maybe we're wrong. Mình mà tập bằng cách là mình có thể nói là mình tập trước và nói là có thể mình sai. Tại cái thành kiến đó mình không thể nào sai được. The prejudice says that we cannot possibly be wrong. Okay? Now he says, maybe we're wrong. There's no longer a prejudice. Nếu như vậy đâu phải là thành kiến nữa đâu. Okay? If you get to the level where you say, maybe I'm wrong, there's no longer a prejudice. Okay? So how do you tell yourself, maybe we could be wrong? Làm sao cái vị tới nói là mình có thể sai? Yes. He said, going back to the fundamental question, the nose is the point down or is the point up? Trở lại cái vấn đề rất là quan trọng. Cái lỗ mũi nó chỉ xuống dưới đất hay là nó chỉ lên trời? See, we never solved that problem. Vẫn chưa giải quyết xong vấn đề đó. Okay. She says, she thought about it last week. She says, absolutely must point down. Tuần trước cô Thân Hương nói là chắc chắn nó phải chĩa xuống. Cái mũi nó phải chĩa xuống, nó chỉ lên được. Ok. Bây giờ thầy nói cái này là cái thành kiến rồi. Bây giờ cô về suy nghĩ đó, con nói bây giờ kệ nó không sao, nó chĩa xuống, chĩa lên, chĩa ngang, chĩa dọc. Cái gì cũng được hết á. Ok. Cô tin như vậy. She believes so. New prejudice, thành kiến mới. Khổ dễ sợ. Hết thành kiến qua thành kiến. See, that's what happens to John. He says, maybe I could be wrong. Case in point. Okay? Maybe I could be wrong. Then maybe it's going, it doesn't matter. Maybe it's up, down, and, it's another prejudice.
If you say, you tell yourself, maybe I could be wrong, that's another prejudice. Thấy dễ sợ không? Chỉ đổi thành kiến thôi. Nó không có bớt, mà nó thêm. All you do, you're increasing prejudices. What to do? Làm sao bây giờ? Cô Kim Điệp. Cô có thành kiến gì không? Muốn nói không? I asked Kim Điền, you have any prejudice that you like to discuss? Okay? So how do you get rid of prejudices? You know you don't want prejudices and yet you have plenty of prejudices. Quý vị biết là mình không muốn có thành kiến, mà thành kiến đầy rẫy người hết. Yes? Nhiều thành kiến. You have so many prejudices, right? That's how we construct our world. Cái thế giới chúng ta nó dựa trên những thành kiến của quý vị. Yes? You believe in science, don't you? Tin khoa học gia. Yes? You believe in God, don't you? Quý vị tin vào Thượng Đế. Yes? You believe in Allah, don't you? You believe it's okay to kill the infidels. Yes? So what to do? Làm sao bây giờ? I submit to you that the question is wrong. Thầy xin đề nghị với quý vị đó, muốn gạt bỏ những cái thành kiến đó, nó không thể làm được. It cannot be done. Why do you have to get rid of them? Nếu quý vị bỏ hết thành kiến, sao quý vị sống? How are you going to live now? Who loves your family? Ai thương gia đình mình? I'm the only one? Huh? Can you live without loving your family? Quý vị có thể sống không thương vợ được không? Yeah, right. Can you live without loving your wife? Absolutely. John says, give me one first. Cái thế giới mình nó dựa trên thành kiến, cái vì sao mà sống có thành kiến nữa? Are you crazy? Cái câu hỏi nó có vô lý. Làm sao mình bỏ thành kiến bây giờ? Bỏ cái thành kiến mình biết mình thương con mình, right? Đó là thành kiến. Mình thương con, cái không cách nào mà tránh chuyện đó được. We love our children. How can you say get rid of that prejudice? It doesn't make sense. I'm not for getting rid of all your prejudices. Thầy có đề nghị thầy không muốn bỏ hết tất cả những thành kiến. Some prejudices are good for you. Có những cái thành kiến nó tốt cho quý vị. For now. Hiện bây giờ có những thành kiến nó có lợi cho quý vị. You believe about right and wrong, don't you? Quý vị tin có cái đúng có sai. Yes? That's a good prejudice. Đó là thành kiến rất là tốt. For now. Hiện bây giờ. Nó tốt cho quý vị. Yes? You only want, the premise you only want to get rid of the prejudices are not good for you. Quý vị, cái quan trọng á, cái được tu hành á, là quý vị muốn bỏ những cái thành kiến nó không tốt cho quý vị. Giữ những thành kiến nó tốt cho quý vị. Yes? You want to get rid of the ones that are bad for you right now and keep the one that's good for you. Are you at that level yet? You're not even married. Get married and you see. Then come back and we discuss it. Ông nói là gì? Ông Đức Phật bỏ vợ bỏ con thôi. Nó ủa? Ông không có vợ nhưng mà đòi bỏ vợ sao được? Vô duyên lãng xẹt. Cứ vợ đi, đẻ con đi, xong rồi tới nói chuyện bỏ vợ bỏ con sau. Yes.
bỏ anh sẽ ác là hai thành kiến mình sẽ không mà sáng giờ nào. I submit to you that you want to get rid of the prejudices that are holding you back, not the ones that are not harmful to you. Mình chỉ cần bỏ những thành kiến nó không tốt cho mình thôi, nó đang cột chân mình lại. If you tell me, for example, you tell me that, you know, I believe in being reborn in the Western blissful land. You say, no, get rid of that prejudice. Are you crazy? Bây giờ có ai muốn bỏ thành kiến, tôi muốn về vãng sanh thế phương cực lạc không? Giơ tay thầy coi. Raise your hand, please. Anyone wants to get rid of this prejudice? I don't want to be reborn to this. I want to be reborn in this Western blissful land. You want to get rid of that prejudice? Absolutely not. Cowards. Hèn. See? It's good for cowards. Agree? So far, so good? So you only want to get rid of the ones that prejudices are holding you back. Mình bỏ những thành kiến nó đang cột chân mình lại thôi. How do you know which one? Sao tôi biết cái nào nó cột chân cái gì lại? Chỉ là logic, thấy có lý không? Mình phải chọn từ từ chứ. You need to differentiate now. You cannot tell me you can have a you get rid of your discriminating mind. Are you crazy? Phật Pháp dạy cái gì là bớt cái tâm phân biệt. Thế nói vừa phải thôi, tâm phân biệt sao tôi phân biệt cái tốt với cái đúng cái sai được. Nhưng bỏ tâm phân biệt tùy lúc thôi. You get rid of your discriminating mind at certain times only. See that? That's Mahayana. Đó là Đại Thừa. Yes? So, làm sao quý vị nhận diện ra được những thành kiến nó đang cột chân quý vị lại? How can you recognize the prejudices are holding you back? For example, you say, I love my wife. Mình nói thành kiến nó là tôi thương vợ. How do you know it's holding you back? Sao quý vị biết nó đang cột chân quý vị lại? How do you know? Tôi yêu chồng. Anh yêu em. Sao quý vị biết nó đang cột chân quý vị lại? How do you know? Hả? Cô Quang Ngân, sao biết được? She said clearly no one has any prejudices today. Present today have no prejudices. That's why they have no problems. Yes. Because monks are single, not married. Huh? Because monks are single, not married. I'm talking not about monk. I'm talking about a person who's married. It says, how do you know that your love for your wife is holding you back? How do you know? Yes. She says, ask a good no advisor, hỏi thiền tri thức. Yes, who would work? How do you know that a good no advisor is giving you the right answer? Vì sao hỏi ngược lại? Nếu quý vị hỏi thiền tri thức, sao quý vị tin rằng người thiền tri thức cho quý vị cái trả lời đúng? That's another prejudice right there. Một cái thành kiến rõ ràng. Tin thiền tri thức quá lố. Believe too much in good no advisors. Yes. Okay, that's another prejudice. Một cái thành kiến khác nữa. Trusting a good no advisor. Tin tưởng thiền tri thức. You can trust, you should only trust in good advisors as long as it works. Okay? Yeah. Quý vị phải nên tin thiền tri thức khi mà nếu nó còn hiệu quả. How do you know it works? Anh sẽ biết nó hiệu quả.
Right? You cannot convince me that you blindly follow your good advisor. Thầy không tin quý vị tin theo thiền tri thức một cách mù quáng. Who follows your good advisor blindly? Raise your hands, please. Ai theo thầy một cách mù quáng không? Giơ tay thầy coi. See, I rest my case. You have so many prejudices. Yes? How at your level do you know that you can trust the advice? Với trình độ quý vị, sao quý vị biết mình có thể tin được cái lời ông thầy ông dạy? Yes, sir. Really? How do you know? You're not creating new problems. You're solving one, you're creating another one. You take medicine here to deal with this illness, you're creating a new illness. That's what medicine does to you. How do you know? Sao biết được? See, time is up. Next week, we continue with this. I tell you how you know. Would you like to know? Muốn nghe không? The way I learned to trust him, my personal experience, kinh nghiệm thầy, I trusted him because I knew that his disciples is much higher level than me. Thầy tin cái Ngài Tiến Hóa tại vì thầy biết đệ tử của Ngài trình độ cao hơn thầy. As long as he has disciples is higher than me, I can trust it. If he has no more disciples higher than me, that's why I start thinking twice about the advice. They show off. They always think, see how great I am. Yeah, you're right. You're better than me. But they show off. Okay. Thành cái trường hợp thầy á, lúc đầu tiên thầy vào học Ngài Tiến Hóa, thầy thấy học trò của Ngài giỏi hơn mình thiệt. I saw clearly that his disciples are better, especially the nuns, nhất là mấy cái bà ni đó. They like to show off. Lè dễ sợ lắm. Bà ni đệ tử Ngài Tiến Hóa là chưa muốn đi lè người ta. The nuns are really unruly. They show off all the time. Nó lòe ra, chuyên môn đi lấy thịt đàn người ta. Mất nết. Đồ mất nết. Okay. Từ đầu chí cuối bên tụi ni là nó đi lấy thịt đàn người. Có một hai người là chưa thấy. Only saw a few people that are not doing that. The rest of them, they oppress you. Dùng cái vỏ để mà nó đè lấy thịt đè người cái gì. And I knew I couldn't. Nó đè mình nặng thịt mình chịu. So I knew back then I knew I was not the match. Ở trước là biết thua tụi nó. I tell you a funny story. Can I tell you a funny story before we start? Okay, kể chuyện là được không? And I'm telling you about my bad habits, and you know, I know if you don't come back next week, I understand. Kể này sao mà tuần sau cái vị thất vọng thầy này, thông cảm, cái vị không cần trở lại nữa. When I became a novice monk, lúc mà thầy được làm thọ sa di giới đó, in the morning of that ceremony day, ngày đó là cái ngày mà chiều để thọ được sa di giới đó. In the afternoon, we'll be receiving the precepts for us novices. So in the morning, we went over to the nun side. Tại bây giờ vào Mật Thành nó có cái phía nam, phía nữ. Tại buổi sáng á, chúng tôi qua bên phía nữ có công chuyện đó. And there's lots of people very happy, nuns very happy. Ở đó có nhiều sư cô, ôi, sung sướng dễ sợ. Ngày đó thọ giới mà. They're all very happy day for us. So I have the first time I went over to the women's side. Lần đầu tiên thầy qua bên phía nữ. Okay, I was very happy myself. Thầy cũng thích dễ sợ. I said, I wonder the people who are becoming nuns, are they good looking or not? And thầy mới xin cái ý là nói là
Biết mấy cô mà sắp xuất gia có đẹp là xấu. So I was scrutinizing every single person who was bald. Thằng này Mexico thầy đứng ngồi trố. So I was scrutinizing every single woman over there on the women's side. Okay? And if I were Master Sheo, I would kick me out. Hồi đó mà thầy Ngài Tiến Hóa thầy đá cái bóc mà thôi mày đi chỗ khác đừng có phá đó. And there's a nun there by the name of Hận Trữ. Hồi đó có sư cô hiền trì. Anyone heard of Hận Trữ? Huh? She's an American nun, the first 5 of his Left-Home disciples. 5 người vị đệ tử xuất gia đầu tiên Ngài Thiện Hóa là bà Hằng Trì, một trong 5 người đó. Okay? And she has a huge temper. Cái bà này, bà cái lửa dần, bà dữ lắm, bà hung dễ sợ lắm. Okay? I was looking at everyone and I said, oh, mình cứ cái địa hết người này khác. And I suddenly realized, I look at her, I said, cái bà này, cái bà già, I mean, this is bà sồn này. And she look at me with this eyes, bà nhìn mà trợn mắt. So we meeting, 2 người nhìn nhau, okay? So far so good. And she expressed her displeasure. Cái mặt bà hầm, giận dễ sợ lắm. Okay? And you know what she did? She used the spiritual power. 2 người nhìn nhau dùng thần ân bà đẩy cái ánh mắt của thầy, đẩy ngược lại, đẩy vào trong mắt. So she used the spiritual power to both her eyes, and she was pushing my eyesight back. I can't see anything anymore. Không thấy được cái gì hết. That's how I know that she was better than me. Thầy biết là cái bà này giỏi hơn mình một tí. So I said, someday I'll beat you. Thầy bắt đầu vui lắm. Mới nói là trong tương lai tôi sẽ hơn bà. That's how I was when I was young, hồi trẻ, hăng lắm. Okay. So that's how I started. Bước đầu như vậy là bị mấy cái người dỗ sổ cái thần thông ra để mà ăn hiếp mình. See, you're not supposed to do that. Cái người đàng hoàng nó làm chuyện như vậy. Kệ nó chứ, nó tạo nghiệp kệ nó. If I were her, I'd say, you want to create offenses? Go ahead, fall quicker. Okay? Người ta tạo nghiệp kệ người ta, đâu phải chuyện mình đó. Right? Live and let live. Kệ nó chứ. Right? He wants to create offenses, let him. That's wisdom. You don't say, I will teach you a lesson, boy. That's stupidity. That's cái dốt. Yes. See how I got even with her now? Mình giỏi hơn người ta, mình phải giấu, đâu có lộ ra được. If you better than them, you hide it. You don't show, you don't tell people you better. Mình giỏi hơn người ta, mình phải giấu. Yes. You disguise your superiority. You don't say you're better. You're stupid, you think. You show off. Dốt mới khoe khoang thôi. Right? And so that's what kept me going for a while. Là sau thầy biết mình thua xa quá, thành mình phải theo cái tại vì Ngài Tiến Hóa dạy mà họ tới được trình độ đó thì mình đi theo đường Ngài á. Thì có bên đàn ông nó giỏi hơn nữa. And in fact, the men's side are even better. Mà thì don't show it đó. Bên tụi đàn ông nó không có lộ ra. Mà cái tụi đàn bà nó lộ ra. Chứ cô thì lộ ra mà đàn ông thì giấu. So what happened is that the women's side, they show off the skill, the superiority, their spiritual powers. The men's side, they didn't. So I knew I have got a ways to go. Nào nó phải biết là con đường mình còn xa lắm. Mình yên tâm, mình tin. All you have to do is believe. Okay? That's one way. Does it help?
So the answer is that you look at his disciples. Nhìn cái trả lời là mình nhìn cái đệ tử của cái ông thầy đó, hơn mình là thua mình. Nếu còn hơn, mình cứ bò lên cái đà, chừng nào mà thấy mà tụi nó thua mình rồi, mình mới đầu tính lại. Okay? Yes? So you look at them, his disciples, and see if they're better than you. If they're better than you, it's still safe. Okay? And finally, luckily, when you reach a certain level, then you realize that when I get to a certain point, I was able to compare his teachings with the other patriarchs. Sau này khi mà thầy nghiên cứu sách Ngài rồi đó, xong thầy nghiên cứu sách những cái vị đại tổ sư khác, and I realized that he is only inferior to a few patriarchs. Sau thầy mới thấy là ông Tiến Hóa chỉ thua một vài tổ sư mà thầy biết không? Because these patriarchs are actually Buddhas. Tại vì ông chỉ thua những cái vị mà tổ sư mà thiệt ra là Phật hóa thân ông mới thua thôi. Còn mấy Bồ Tát, mấy cái ông chàng như Hư Vân là ông qua mặt. That's why I realized that Xu Yun is lower than him. Many more patriarchs who explain a lot of sutras in China as well, they're not as good as Master Hsuan Hua. Their teaching is not the same caliber. Sau này mới nghiên cứu sách những tổ sư khác mới thấy là tổ sư Ngài Tiến Hóa cao hơn những vị tổ sư kia nhiều nữa. Như Hư Vân là thua Tiến Hóa xa. Thành ra so now the next level you use the patriarch's teaching to gauge his level. Thành cái thứ nhì là thầy dùng những cái lời dạy của tổ sư để coi thử nó có thâm sâu bằng cái lời dạy Ngài Tiến Hóa là không. Okay? So now you transcend his disciples. Vượt qua đệ tử của Ngài luôn nữa. Because at a certain level you know that his disciples can get so much. And that's all they have. That's why now you graduate to the patriarchs. Okay? It helps a little bit. Okay, there's more. And we ask some more next week. We can discuss a few more things. Tuần sau này cái việc muốn mình bàn thêm tí xíu nữa. All right? Thank you. Let's do a transference.